Bạn hay xem những phim của Ấn Độ thì thấy rằng ở giữa trán phụ nữ Ấn Độ có một cái nốt đỏ và nốt đỏ đó được gọi là bindi. Tại sao lại có nốt đỏ như vậy? Bindi là một biểu tượng vượt thời gian, mang trong mình có cả tâm linh, có cả bản sắc, có cả vẻ đẹp. Với người ngoài thì bindi có thể chỉ là một cái yếu tố trang điểm bình thường, nhưng với người Ấn Độ, nó là một câu chuyện rất sống động, đan xen giữa truyền thống, tôn giáo và cả sự thay đổi của xã hội Ấn Độ. Bindi nói thật không chỉ là một chấm đỏ trên trán, nó là một cánh cửa để dẫn đến một thế giới mà người Ấn Độ coi là thế giới tâm linh sâu sắc. Từ bindi xuất phát từ tiếng Phạn có nghĩa là một giọt hoặc là một điểm, và đúng là nó nhỏ như thế thật. Trong kinh Vệ Đà, bindi là trung tâm của sự sáng tạo, là điểm khởi nguồn của vạn vật. Đặt nó lên trán ở vị trí giữa hai lông mày là một hành động mang tính biểu tượng, hòa hợp con người với vũ trụ, kết nối cái hữu hạn với cái vô hạn. Đúng là khi đưa vào triết học thì cái gì cũng trở nên phức tạp. Nguồn gốc của nó được truy từ các văn bản của kinh Vệ Đà, được sáng tác cách đây cả hàng ngàn năm. Những ghi chép cổ xưa đề cập đến việc sử dụng những chất thiêng liêng, ví dụ như là bột son, gỗ đàn hương hoặc nghệ tây để đánh dấu trán trong các nghi lễ. Những dấu ấn này không chỉ là biểu tượng của sự ban phước mà còn được tin là có sức mạnh bảo vệ, xua đuổi tà ma và kêu thêm những năng lượng thần thánh. Trong Ấn Độ giáo, vị trí của nó trùng với luân xa, hay còn gọi là con mắt thứ ba, trung tâm của trực giác. Và chấm nó vào thì đúng là nhìn rất giống con mắt thứ ba, có thêm trí tuệ, có thêm sự giác ngộ. Có bindi là một cách để đánh thức tầm nhìn, nhìn thấu vẻ ngoài của thế giới và chạm đến những chân lý sâu xa hơn, vì ba mắt thì lúc nào cũng nhiều hơn so với hai mắt. Trong các ngôi đền cổ, các thầy tu thường áp dụng dấu này cho những tín đồ bằng cách sử dụng bột màu đỏ làm từ nghệ và vôi, hoặc là cho thánh từ các nghi lễ hỏa thiêu. Quả thật nghe hơi ghê rợn, nhưng với người Ấn Độ đó là chuyện bình thường. Dấu ấn này thường mang hình dạng dài hoặc là ngắn, tùy thuộc, và qua thời gian, nó không còn giới hạn cho các nghi lễ mà trở thành một phần của đời sống hàng ngày, đặc biệt là với những người phụ nữ, những người đã biến cái chấm đỏ đó, cái chấm đỏ mà chúng ta gọi là bindi, trở thành biểu tượng của đức tin và bản sắc Ấn Độ. Và trong xã hội ngày xưa, khi mà các nghi lễ phức tạp đòi hỏi sự chuẩn bị kỹ lưỡng, người ta không biết rằng ai đã tham gia nghi lễ hoặc là ai chưa tham gia nghi lễ, thì việc đánh dấu trán bằng màu đỏ giúp phân biệt những người tham gia với những người thường. Ở một số nơi, bindi còn được dùng để đánh dấu vào những dịp đặc biệt, ví dụ như là lễ trưởng thành, hôn lễ hoặc là lễ tang. Mỗi một dấu ấn như vậy sẽ mang một ý nghĩa riêng, tùy thuộc vào màu sắc và hình dạng, chứ không chỉ là màu đỏ như chúng ta thường hay thấy. Nếu bạn hay xem phim Ấn Độ thì thấy rằng những người phụ nữ đã lập gia đình chắc chắn là có cái dấu ấn đỏ đó, chúng ta vẫn đang gọi là bindi. Và trong văn hóa Ấn Độ, bindi là một trong những biểu tượng mạnh mẽ nhất của hôn nhân. Đối với nhiều người phụ nữ đã kết hôn, đặc biệt là ở miền Bắc Ấn Độ, bindi đỏ là dấu hiệu của sự cam kết, tương tự như nhẫn cưới ở phương Tây hay thậm chí ở phương Đông bây giờ chúng ta cũng đã mặc định như vậy. Màu đỏ của bindi tượng trưng cho tình yêu, tượng trưng cho sự sinh sôi, tượng trưng cho nữ tính. Người ta tin rằng nó sẽ mang lại may mắn và bảo vệ không chỉ cho người vợ mà còn cả cho người chồng. Đó chính là lời cầu nguyện cho hạnh phúc và sự trường thọ của cả gia đình. Phong tục này bắt nguồn từ các truyền thống cổ xưa của xã hội Ấn Độ, khi hôn lễ là sự kiện thiêng liêng kết nối không chỉ hai người mà còn là hai dòng họ và cả các vị thần, bởi vì cần phải có thần để mà trưng giám. Trong các nghi lễ cưới, cô dâu thường được trang điểm với một dấu đỏ rất lớn, đôi khi được tô điểm bằng đá quý hoặc là vàng nếu mà gia đình có điều kiện, hoặc đó chính là lời tuyên bố về vai trò mới của cô dâu ở trong gia đình. Ở một số vùng, chú rể cũng có thể chạm vào cái phần đó của cô dâu trong nghi thức, biểu hiện cho sự chấp nhận và bảo vệ. Ở Bengal, một bang rất nổi tiếng ở Ấn Độ, chấm đỏ này thường đi đôi với một bột đỏ rắc lên ở đường ngôi tóc, tạo thành một biểu tượng hôn nhân không thể tách rời. Tuy nhiên không phải nơi nào ở Ấn Độ cũng như vậy. Ở miền Nam thì phụ nữ đã có chồng có thể chọn những cái dấu chấm đó màu đen hoặc là những hình khác nhau. Trong khi ở một số nơi khác, hình đó có thể lớn hơn hoặc được trang trí cầu kỳ. Nói chung là mỗi một vùng miền thì lại có một phong tục khác nhau, nhưng mà thường thì màu đỏ sẽ mặc định là người phụ nữ đã có gia đình. Sự thay đổi này cũng cho thấy sự khác biệt, sự tiến hóa của văn hóa Ấn Độ, nơi các giá trị truyền thống giao lưu với tư duy hiện đại. Ngày nay, những người phụ nữ trẻ, những cô, các chị hoặc là các em ở những thành phố lớn hay là Mumbai hay là Delhi có thể sử dụng bindi mà không cần tuân theo ý nghĩa hôn nhân, miễn là họ thích nó, biến nó trở thành một tuyên ngôn thời trang
hoặc một cách để kết nối với di sản văn hóa, coi rằng mình đã giữ một phần văn hóa của xã hội Ấn Độ ngày xưa. Và nói về ngày xưa thì đúng là nó liên quan đến những nghi lễ. Nó là cầu nối giữa con người và thần thánh. Trong các ngôi đền trên khắp đất nước Ấn Độ, từ những đền thờ lớn ở Madurai đến những ngôi miếu nhỏ ở những làng quê, Bindi như vậy trở thành một phần không thể thiếu trong các nghi thức. Những thầy tu sẽ sử dụng những hỗn hợp như đã nói, có thể là bao gồm gỗ đàn hương hoặc tro thánh để đánh dấu trán của tín đồ, mang lại phước lành và bảo vệ. Những dấu ấn này thường đã áp dụng trong các nghi lễ lớn, lễ cưới hoặc các sự kiện quan trọng ở trong đời người. Trong các lễ hội lớn, Bindi trở thành biểu tượng của niềm vui và của sự đoàn tụ. Phụ nữ tô điểm trán bằng những bindi rực rỡ, từ chấm đỏ đơn giản đến những thiết kế phức tạp hơn, đính đá hoặc vẽ tay. Thậm chí ở một số nơi, bindi còn được trang trí bằng những tấm gương nhỏ phản chiếu ánh sáng như những ngôi sao, giống như là kính chiếu yêu ở ta. Còn ở bang Kerala, dấu ấn trên trán có thể là một chấm trắng làm từ bột gạo, mang vẻ đẹp tối giản nhưng cũng đầy ý nghĩa. Đàn ông ở đây thì cũng tham gia, đặc biệt trong các nghi lễ, khi họ nhận nó từ các thầy tu hoặc trưởng lão, biểu thị sự kính trọng và sự ban phước. Bindi quả thật thì không giới hạn ở trong Ấn Độ giáo, mà trong các tôn giáo khác, tín đồ sẽ thường sử dụng những cái chấm như vậy khi viếng đền. Trong khi đó, một số nơi theo Hồi giáo ở Ấn Độ, phụ nữ cũng có thể sử dụng bindi trong các dịp lễ hội như một biểu tượng văn hóa, không nhất thiết là mang ý nghĩa tôn giáo. Ở bang Punjab, nơi mà đạo Sikh chiếm ưu thế, nó cũng thường được xem là một phần trong trang phục truyền thống, đặc biệt là trong các đám cưới. Sự đa dạng này cho thấy nó không chỉ là biểu tượng của một tôn giáo cụ thể, đó là Ấn Độ giáo, mà còn là một phần bản sắc của cả một đất nước Ấn Độ rộng lớn, nơi những truyền thống giao thoa và hòa quyện với nhau. Ngày nay, sự phát triển của công nghệ và thương mại đã biến chấm đỏ đó, bindi, trở thành một dạng thời trang của Ấn Độ. Từ những chấm bột đơn giản, nó giờ đây có thể là những miếng dán lấp lánh, đính đá quý hoặc thậm chí là hình xăm tạm thời. Những nghệ nhân sẽ chế tác bindi từ lụa, từ kim loại hoặc từ thủy tinh, biến chúng trở thành những tác phẩm nghệ thuật nhỏ bé. Ở những khu chợ trên khắp Ấn Độ, hàng trăm loại bindi được bày bán, từ những chấm đỏ truyền thống đến những hình thiết kế hình hoa, hình ngôi sao, hình chim công, vân vân hoặc vân vân, miễn là người ta thích. Điện ảnh Ấn Độ mà chúng ta hay gọi là Bollywood cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc đưa bindi ra toàn cầu. Thử tưởng tượng nếu mà chúng ta không xem phim, làm sao mà biết đến những chấm đỏ bindi ấy. Bindi không chỉ là một phần của ngoại hình người phụ nữ Ấn Độ, mà còn là một điểm nhấn để kể chuyện, làm nổi bật cảm xúc của nhân vật. Ví dụ như là trong phim Cô dâu 8 tuổi chẳng hạn, những thiết kế bindi ở trong phim đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người phụ nữ từ các làng quê đến những thành phố lớn. Họ bắt đầu thử với nhiều màu sắc và với nhiều kiểu dáng khác nhau. Nó cũng vượt qua bên ngoài biên giới Ấn Độ, trở thành một phần của thời trang toàn cầu. Những ngôi sao quốc tế, đôi khi bạn thấy họ cũng có một chấm như vậy, có thể họ không cần hiểu rõ, nhưng sự phổ biến này không phải lúc nào cũng được đón nhận tích cực. Ở phương Tây, nó đôi khi bị tách rời khỏi ý nghĩa văn hóa và chỉ là một phần trang điểm ở trên cơ thể mà người ta cũng không cần hiểu rõ nguồn gốc. Điều này gây ra những sự tranh cãi và khiến nhiều người Ấn Độ kêu gọi sự tôn trọng với ý nghĩa tâm linh và lịch sử của bindi. Dù vậy, trong cộng đồng Ấn Độ, cả trong nước và hải ngoại, nó vẫn giữ được sức sống của nó. Đối với những người Ấn nhập cư ở Mỹ, ở Anh, ở Úc hay ở bất kỳ nơi nào, bindi là một cách để duy trì kết nối với quê hương, một dấu ấn nhỏ nhưng mạnh mẽ và bản sắc. Trong khi đó, ở Ấn Độ hiện đại, phụ nữ trẻ sẽ sử dụng bindi để thể hiện cá tính, kết hợp nó với quần jean, với váy maxi hoặc thậm chí là đồng phục công sở. Nó trở thành một biểu tượng của sự linh hoạt, của một cuộc sống mà người ta luôn sẵn sàng thay đổi dù vẫn giữ được những giá trị tâm linh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.